không có bơm được. Mà con đâu có đồ bơi đâu, phải không? Hello. Hi. Hello. Come in. Yeah, please come in. David. David. Hello, David. Win, David, come in. Đúng rồi, nhiều người không có đồ bơi. Thank you, David. Win. Đông người quá sợ, chú sợ bơi không có ấy, không có hoàn lý được. Con muốn xịt nước hả? Bây giờ phải bơm cái hồ bơi lên, phải xịt cái hồ bơi lên. Nhà chú không có hồ bơi mà chỉ có phải xịt cái hồ bơi lên. Bây giờ phải làm hồ bơi chứ. Đúng rồi, đợi tí. Nè, David come, look at this. Hello, David. Gentlemen. Okay, happy birthday to you. Happy birthday. Hello, thank you. Yeah. Okay.